Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana vào bếp. Mình sẽ làm món bánh quẩy thân. Ở quê Hana còn hay gọi là bánh neo. Với cách làm vô cùng đơn giản và nhanh gọn, cô bác, anh chị và các bạn sẽ có một món bánh quẩy thân vừa giòn vừa xốp. Trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Đánh tan một cái trứng gà. Trứng gà này Hana cân luôn cả vỏ khoảng 64 gram. Sau đó mình sẽ cho 38 gram dầu ăn vào. Hana sử dụng dầu phộng. Dầu phộng giúp cho bánh giòn hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng dầu bình thường cũng được. Sau khi trộn đều dầu và trứng thì mình sẽ rây vào 300 gram bột mì đa dụng, 1 gram bột nở và 1 gram muối nở. Trộn cho hỗn hợp bột, dầu và trứng thật là hòa quyện. Sau đó cô bác, anh chị và các bạn mới cho nước vào. Phần nước thì Hana dùng nước bình thường 100ml. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng đổ vào một lần. Mình sẽ cho từ từ vào. Và mình sẽ nhồi cho tới khi bột không còn dính tay là được. Sau khi nhồi xong, mình sẽ bọc kín khối bột lại để cho bột nghỉ khoảng 15 phút mình mới đi tạo hình. Sau 15 phút, mình sẽ rải một ít bột áo chống dính lên mặt bàn. Sau đó cho khối bột lên, lăn thành hình trụ dài. Phần bột này Hana chia làm 20 phần bằng nhau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích bánh giòn xốp mà thích bánh giòn cứng hơn một xíu thì mình sẽ chia phần bột này nhỏ hơn. Phần bột nào chưa làm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đậy kín lại, kẻo bột bị khô. Lấy một viên bột ra, sau đó ấn dẹp và cuộn tròn lại.
Khi cuộn tới viên bột cuối cùng, mình sẽ trở lại viên bột đầu tiên, lăn dài viên bột này ra, to cỡ chiếc đũa ăn cơm là được. Và dùng tay xoắn hai đầu bột lại. Phần giáp mí, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ dán cho thật chặt, kẻo một chút mình chiên phần mí này bị bung. Bột sau khi tạo hình xong, mình cũng bọc kín lại để tránh bột bị khô. Để chiên bánh được giòn và xốp, nhiệt độ dầu cô bác anh chị và các bạn chỉ cần sôi li ti là được, hoặc là khoảng 110 tới 120 độ C. Mỗi lần chiên mình sẽ cho vào khoảng 10 cái. Để bánh được giòn lâu mà không bị phồng và nứt thì khi chiên cô bác anh chị và các bạn nhớ để lửa nhỏ. Mình đừng chiên lửa to quá, vì nếu mà mình để lửa to quá, phần bánh bên ngoài mau vàng nhưng mà bên trong bị mềm. Mình cứ tiếp tục chiên như vậy, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ trở đều mặt, cho tới khi bánh vàng đều hai mặt thì mình vớt ra. Khi bánh đã vàng đều hai mặt thì mình sẽ vớt ra để cho ráo dầu và nguội bớt. Tiếp tục cho hết phần bột còn lại vào chiên. Khi bánh nguội bớt còn hơi ấm tay thì mình sẽ cho vào một cái chảo lớn 100g đường cát, cho hết phần bánh vào, đảo cho bánh được áo đều đường và vớt ra. Phần đường còn lại trong chảo mình sẽ bắt lên bếp, thêm vào 50g nước. Mình sẽ đun ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi đường sôi và cạn gần hết nước. Lúc này mình sẽ cho hết phần bánh vào, đảo đều ở lửa vừa và nhỏ, giống như sên mứt, cho tới khi phần đường bong trắng lên thì mình tắt bếp. Cô bác anh chị và các bạn thử làm lăn đường 2 lần giống như của Hana, ăn sẽ vị ngọt ngon hơn là mình làm một lần. Vậy là cô bác anh chị và các bạn chỉ cần bỏ ra khoảng 5 phút để trộn bột, thêm một ít thời gian để chiên bánh và áo đường là mình đã có ngay một món bánh thân, bánh qua chéo hoặc là bánh neo như quê ở Hana gọi, rất là ngon. Bánh vừa giòn vừa xốp, vị ngọt vừa phải. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.